เ
เด้อ
rồi đấy rau nữa củ nữa rau kết quả ấy nữa rau không trồng cả rau hạt nữa có loại không có cây thì lấy xếp cái con này xếp một con đấy, ở cây này nó mềm quá. Đủ đó bà non. tung cái thác xuống Cái tí rồi non. Cái đất này nó thì hình như là kiểu hôm tối qua nó mưa thì nó mới mềm như thế này nhỉ. Đây là cây này. Cây này to rồi. cái này cũng to này cái đấy đặt đến nếu đi trồng được không Mưa cái nó mềm thật. Đúng rồi đấy. Luống 2, luống 3, luống 4, luống. cái này đẹp này Đẹp thế. Một mầm cái là nhiều. lần này to đấy nhỉ em bán lên nhiều quá không còn lấy nhá để mình nhớ nó Đây chắc đấy nó
mít này thì không lên đây thôi nữa. Nó cũng mọc mầm nhiều mà nó có cái này mấy mầm. Ăn luồng tí tên là hẹp ăn này quả này. Thả cái thêm không này đúng. Ok, để kia là mai.